Hành động thôi, theo lời của Dịch Thu. Chiếc xe van lao nhanh ra ngoài. Đội cảnh vệ đã chú ý chiếc xe từ trước nhanh chóng giơ đồ chơi lên. Dịch Thu khẽ chỉ tay một cái. Khẩu đồ chơi của cảnh vệ bị vặn xoắn thành phế liệu. Vẫn là lớp thép dày cộm đó. Cánh cổng lớn ngay lập tức bị xé toạc một lỗ hổng. Chiếc xe van lao thẳng vào trong. Đây chính là dáng vẻ sau khi năng lực tương lai được cường hóa sao? Tăng tốc độ lên nào. Chúng ta đã làm kinh động đội cảnh vệ rồi. Tốc độ tiếp cận của Long Vị có lẽ sẽ nhanh hơn đấy. Long Vị, biệt danh của nhóm kỳ nhân Hoa Hạ là Long Vị. Chẳng lẽ anh quên rồi sao? Quả nhiên thay đổi không chỉ có bấy nhiêu. Từ một con chuột bạch thí nghiệm đã trở thành sức mạnh quốc gia rồi sao? Chẳng mấy chốc lại đến trước cánh cổng kim loại quen thuộc. Đã tiếp cận khu vực mục tiêu. Tiếp theo phải làm gì đây? Giúp tôi thủ ở đây 20 phút. Sau 20 phút các anh có thể rút lui. Chúng tôi sẽ cố hết sức, nhưng có lẽ chúng tôi không trụ nổi 20 phút đâu. Dựa theo tốc độ phản ứng của Long Vị mà nói, tối đa là 15 phút. Chúng tôi phải để lại thời gian rút lui cho mình nữa. Được, rất lời. Anh trực tiếp xé toạc cánh cửa phòng hộ. Thấy được phòng cách ly không hề thay đổi chút nào. Dịch Thu đi đến bên giường, mở vali lấy tài liệu bên trong ra. Chỉ là Dịch Thu phát hiện tập tài liệu này đã trở nên tốt hơn. Nội dung thân thiện. Vì tò mò, anh lật thẳng đến trang cuối. Lần này, các nhân viên nghiên cứu không chỉ phát hiện trong tự nhiên năng lực cùng nguồn gốc với nguyên dịch dị hóa, mà còn thành công chiết xuất được nó. Hơn nữa trong lần thay đổi này, phía chính quyền đã nhắm vào năng lực đặc biệt của kỳ nhân, đặt tên là kỳ số, nhắm vào việc nâng cao kỳ số của kỳ nhân. Các nhân viên nghiên cứu phát hiện ra, sau khi hiệu quả thăng tiến của nguyên dịch dị hóa biến mất, cùng với một số môi trường đặc thù để nâng cao địa cầu. Trong lúc xem tập tài liệu này, thời gian cũng lặng lẽ trôi qua. Anh gây ra náo động lớn như vậy, không phải chỉ để đến đây đọc sách đấy chứ? Cô là Hamon, quên tôi nhanh vậy sao? Sư phụ. Dịch Thu dừng tay đi, đồng bọn của anh đều bị bắt cả rồi. Anh có lợi hại đến đâu cũng không dạy dỗ nổi 5 người chúng tôi đâu. Ngoan ngoãn chịu trói rồi theo chúng tôi về đi. Dịch Thu liếc nhìn đồng hồ, còn 3 phút nữa là tận thế giáng xuống. Chúng ta thân nhau làm sao? Dịch Thu tiên sinh, chúng tôi đều rất cảm kích những đóng góp của anh cho kỳ nhân. Bắt lập trường khác biệt, xin đừng ép chúng tôi ra tay. Đóng góp cho kỳ nhân, có thể nói rõ hơn một chút không? Anh không nhớ sao? Dạo này đúng là có quên vài thứ. Sống não không hề dao động, anh ta không nói dối. Anh bị mất trí nhớ rồi. Nhất thời 5 người có mặt tại đó đều trở nên căng thẳng. Chứng kiến sự thay đổi lần này, đặc biệt là ở thế giới hiện thực. Vòng kết thúc đã được thành lập. Anh hiểu rằng nếu muốn biết nhiều hơn, có lẽ vòng kết thúc này chính là điểm đột phá. Đừng căng thẳng, tôi sẽ không ra tay đâu. Nhưng tôi muốn hỏi các anh vài câu. Tổ chức vòng kết thúc rốt cuộc là thế nào? Người sáng lập là ai? Và là ai đã phát triển nó lớn mạnh? Hiện giờ những người phụ trách chính của nó gồm những ai? Muốn biết thì có thể theo chúng tôi về. Không kịp nữa rồi, thế giới sắp hủy diệt rồi. Sắc mặt mọi người lập tức trùng xuống. Xin đừng dùng lý luận của vòng kết thúc các anh để thuyết phục chúng tôi. Mời anh lập tức mang theo sách và chờ đi cùng chúng tôi. Chuông báo thức vang lên đúng giờ, đếm ngược tận thế 10 giây. Một lát nữa tận thế giáng xuống. Nếu các anh vẫn còn có thể suy nghĩ, vẫn còn có thể nói chuyện, xin hãy cho tôi một cái tên. Một người đã tồn tại từ 30 năm trước, và là tên của một người biết rõ nội tình. Nhờ cả vào các anh, việc này rất quan trọng với tôi. Đếm ngược kết thúc. Không có đau đớn, cơ thể không có thay đổi, thế giới vẫn đang vận hành, nhân loại không hề biến mất, mọi thứ vẫn như thường. Tại sao tận thế lại biến mất rồi? Ngay khi Dịch Thu đang cảm thấy nghi hoặc, tận thế sau khi trì hoãn 10 giây cuối cùng đã lại giáng xuống. Cho tôi cái tên. Hồ Trường Thanh. Lần này tận thế vậy mà lại lùi lại 10 giây. Có liên quan đến kỳ nhân sao? Sự xuất hiện của kỳ nhân dẫn đến thế giới tương lai đưa ra một quyết định nào đó, cuối cùng khiến cho tận thế bị trì hoãn. Hơn nữa khái niệm bí mật trong phòng cách ly rốt cuộc là gì? Tại sao bản thân đã là kỳ nhân rồi mà vẫn vào nơi đó trước khi tận thế diễn ra? Về điểm này, chỉ có thể tìm kiếm từng chút một thông qua tương lai trong giấc mơ. Sau đó anh liền nghĩ tới cái tên mà người phụ nữ tóc đỏ đã nói, Ngô Trường Khanh. Anh lấy điện thoại ra, nhập Ngô Trường Khanh vào thanh tìm kiếm. Những người này, lĩnh vực làm việc của Hồ Trường Thanh liên quan đến đủ mọi ngành nghề. Địa cầu liên tục sàng lọc từ trong đó, cuối cùng sàng lọc ra tổng cộng 3014 ứng cử viên. Vị Hồ Trường Thanh đầu tiên là quản lý cấp cao của một công ty công nghệ, nhân tài cao cấp về kỹ thuật. Người thứ hai là Ngô Trường Khanh, cũng là một đại cao thủ kỹ thuật, chỉ có điều là mảng kỹ thuật sinh học, có địa vị vô cùng quan trọng trong giới nghiên cứu khoa học trong nước. Còn về vị cuối cùng, là người bình thường nhất trong 3 người, nhưng Dịch Thu cho rằng cũng là người có khả năng nhất. Vị Hồ Trường Thanh này là một người yêu thích thiên văn, một người cực kỳ cuồng quan sát thiên văn. Nhìn 3 vị Hồ Trường Thanh này đều ở những thành phố cách xa hàng ngàn dặm, Dịch Thu có chút thất vọng thôi. Quả nhiên một đồng tiền cũng làm khó được bậc anh hùng. Trong suốt cả buổi sáng, Dịch Thu tập trung học những kiến thức về chứng khoán, cùng với việc làm đã đưa thông tin của vài công ty công nghệ cho mình. Sau khi ăn cơm trưa xong, Dịch Thu thấy buồn ngủ, lại một lần nữa tiến vào tương lai trong giấc mơ. Anh nói là toàn nhân loại còn chưa đầy 1 tiếng nữa sẽ bay màu. Được rồi, đừng nói nhảm nữa, nói ra cũng thật lạ.
Ở thời khắc giao thoa giữa nguyên chủ và chính chủ, chịu ảnh hưởng từ tiềm thức của Dịch Thu, nguyên chủ đã nói ra suy đoán về ngày tận thế. Sau đó Dịch Thu giáng lâm. Điều này dẫn đến việc mỗi lần quá trình này diễn ra, giống như mã nguồn tầng dưới của máy tính vậy. Cho dù Dịch Thu sau này có tác động thế nào cũng không thể thay đổi. Vậy hành động, đợi đã, tôi còn có việc. Tạm dừng hành động, cứ đứng ở đây mãi. Cảnh vệ sẽ chú ý đến việc chúng ta tạm dừng đấy. Sao nào, chẳng lẽ không được sao? Được, tất nhiên là được, rút thôi. Chúng ta đi đâu đây? Cứ xem mãi à? Tìm nơi nào có người ấy. Tôi muốn tìm một thiết bị đầu cuối để dùng. Sau khi lấy được thiết bị đầu cuối, địa cầu bắt đầu làm theo kế hoạch, tra cứu vài công ty mà mình quan tâm. Điều may mắn là Liên bang Lam Tinh của 30 năm sau đã không xóa hồ sơ chứng khoán, giống như cách họ xóa hồ sơ sổ số vậy. Theo thời gian dần trôi qua, chuông đếm ngược trên đồng hồ vang lên. Dịch Thu hồi tưởng lại ký ức. Sau khi xác nhận bản thân đã ghi nhớ, nếu sự sống chỉ còn lại 30 giây. Anh muốn làm gì? Chỉ có 30 giây thôi. Cũng đúng, đủ để làm gì chứ? Việc đầu tiên Dịch Thu làm khi tỉnh dậy là lấy giấy bút ra. Nhân lúc ký ức còn rõ ràng, viết ra những thông tin chứng khoán đã ghi nhớ lần này. Hơn nữa còn lấy điện thoại ra gọi cho Lam U. Nói với cô ấy về cuộc thảo luận chứng khoán. Sau đó hẹn thời gian gặp mặt. Theo tin tức mà tôi có được, buổi họp báo của thời đại Ân Đức lần này rất vội vàng. Nhưng sản phẩm ra mắt là hàng thật giá thật. Hơn nữa theo tin tức, sau buổi họp báo này, cổ phiếu của thời đại Ân Đức sẽ tăng lên gấp mấy chục lần trong thời gian ngắn. Cậu tính thử xem, số tiền trong tài khoản chứng khoán của cậu tăng lên mấy chục lần là bao nhiêu? Được, mình nghe cậu. Sáng mai bắt đầu mình sẽ dồn toàn bộ vốn vào thời đại Ân Đức. Dịch Thu trong lòng thở phào nhẹ nhõm. Sau đó lại trò chuyện với Lam U rất nhiều. Đều là mấy chủ đề không quan trọng. Mãi đến 10 giờ tối mới đưa Lam U về đến khu nhà. Dịch Thu gọi xe về nhà. Giờ thì vấn đề tiền nong đã giải quyết được một nửa. Tiếp theo chỉ cần dành toàn bộ sự chú ý vào ngày tận thế là được. Trời về khuya, anh chìm vào giấc ngủ sâu. Anh nói là toàn nhân loại còn chưa đầy 1 tiếng nữa sẽ bay màu. Anh có quen Hồ Thượng Kiệt không?